mở lưu dân theo bước chân mở cõi phương Nam. Tây Ninh ngày đó đã cùng nhau đi qua những ngày đầu dựng đất lập làng giữa miền sông nước rừng thiên còn hoang vu. Theo dòng vàm cỏ, những con thuyền chở theo ước vọng sinh tồn và khát khao an cư đã cập bến. Vùng đất nơi đây với phù sa bồi đắp trở thành điểm tựa đầu tiên, nơi người Việt khai khẩn ruộng đồng, dựng mái nhà tranh, thắp lên khát khao gắn bó đầu tiên giữa miền đất mới. Từ đó, bước chân mở đất tiếp tục tiến về phía Tây, nơi cao nguyên đất đỏ và rừng rậm Tây Ninh còn thăm thẳm. Dưới bóng núi Bà Đen, những xóm làng dần hình thành. Nếu miền Hạ mang dáng hình của miền sông nước hiền hòa, thì miền Thượng lại khoác lên mình vẻ rắn rỏi của miền núi xa. Một bên là Hạ Lưu, một bên là Thượng Nguồn, một bên bồi đắp phù sa, một bên giữ gìn cương thổ. Hai vùng đất ấy tuy khác sắc màu địa hình, nhưng chung một cội nguồn khai phá, chung bàn tay lao động và chung ý chí mở mang bờ cõi. Những dấu chân khai phá đầu tiên bổ xuống đất Quan không chỉ mở ra ruộng đồng mà còn mở ra mạch nguồn gắn kết. Nghĩa tình đồng bào trong gian khó của buổi đầu khởi quan chính là nhịp đập chung trong hành trình khai phá phương Nam, cùng dựng xây, cùng gìn giữ và cùng viết nên trang đầu của lịch sử miền đất Tây Ninh.